Cùng chúc tân xuân, nhân dịp xuân mới, Trang Lương cùng đội ngũ nhân viên của B&T Insurance xin kính chúc quý khách một năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý, cầu tài, cầu lộc đắc lộc, cầu bình an, và đặc biệt sẽ còn hạnh phúc sung túc may mắn hơn nữa khi trở thành khách hàng của B&T Insurance. Chúc mừng năm mới.